Trưa ngày 6 tháng 11 theo giờ Việt Nam, kết quả cuộc bầu cử Tổng thống năm 2024 tại Mỹ đã ngã ngũ với việc ứng cử viên Donald Trump của Đảng Cộng Hòa giành chiến thắng thuyết phục. Kết quả kiểm phiếu sơ bộ tính tới 13 giờ 30 phút giờ Việt Nam cho thấy ông Trump đã giành số phiếu đại cử tri vượt ngưỡng 270 phiếu đại cử tri cần thiết theo luật định, và qua đó đánh bại ứng cử viên Kamala Harris bên phía Đảng Dân Chủ để trở thành Tổng thống thứ 47 của nước Mỹ. Chiến thắng quyết định diễn ra tại bang chiến địa Pennsylvania với 19 phiếu đại cử tri. Đây cũng là nhiệm kỳ thứ 2 ông Trump giữ cương vị chủ nhân Nhà Trắng, sau nhiệm kỳ một từ năm 2016 đến 2020. Trong ngày bầu cử 5/11, ông Trump đã có màn thể hiện xuất sắc với hàng loạt chiến thắng vang dội tại tất cả 7 bang chiến địa có ý nghĩa quyết định gồm Arizona, Georgia, Michigan, Nevada, North Carolina, Wisconsin và Pennsylvania. Ứng cử viên này đã giành trọn 93 phiếu đại cử tri tại những bang nói trên. Ngay sau khi kết quả được công bố, ông Trump đã có bài diễn văn ăn mừng trước đông đảo người ủng hộ tại Palm Beach, bang Florida. Dự kiến, các đại cử tri đoàn tại các bang sẽ nhóm họp vào ngày 17 tháng 12 tới để bỏ phiếu đại cử tri chính thức bầu ứng cử viên Trump làm tổng thống tiếp theo của nước Mỹ. Ông Trump sẽ tuyên thệ nhậm chức tại đồi Capitol vào ngày 20 tháng 1 năm 2025. Ở tuổi 78, ông Trump là người lớn tuổi nhất trong lịch sử đất nước được bầu làm tổng thống, lớn hơn một chút so với ông Biden vào năm 2020. Ông đã từ chối tiết lộ hồ sơ y tế chi tiết mặc dù trước đó đã nói rằng ông sẽ không gặp vấn đề gì khi làm như vậy. Ông Trump sẽ trở thành tổng thống thứ 2 trong lịch sử quốc gia Mỹ phục vụ 2 nhiệm kỳ không liên tiếp, nhưng sẽ bị giới hạn nhiệm kỳ bởi tu chính án thứ 22, nghĩa là ông không thể tái tranh cử vào năm 2028. Nhưng các bạn biết đấy, ông ấy sẽ ở độ tuổi 82 vào năm 2028. Dù kết quả chính thức phải đợi đến ngày 17 tháng 12 nhưng qua sự áp đảo trong phiếu bầu phổ thông, gần như chắc chắn Trump sẽ quay trở lại Nhà Trắng. Được biết, ông Trump đã có bài phát biểu tại trung tâm hội nghị Palm Beach ở bang Florida. Giữa những tiếng reo hò của người hâm mộ, cùng sự có mặt của gia đình và người đồng tranh cử của ông, Thượng nghị sĩ J.D. Vance. Tôi muốn cảm ơn người dân Mỹ vì vinh dự to lớn khi được bầu làm Tổng thống thứ 47 và Tổng thống thứ 45 của các bạn. Ông Trump nói với những người ủng hộ tại bữa tiệc chiến thắng của ông tại trung tâm hội nghị quận Palm Beach ở bang Florida. Ông nói tiếp, nước Mỹ đã trao cho chúng ta một sứ mệnh mạnh mẽ chưa từng có. Đây là một chiến thắng vĩ đại mà đất nước chúng ta chưa từng thấy trước đây. Về phần mình, ông J.D. Vance, phó tướng của ông Trump phát biểu, tôi nghĩ rằng chúng ta vừa chứng kiến màn trở lại vĩ đại nhất trong lịch sử chính trị Hoa Kỳ. Sau bài phát biểu, ông Trump cũng bình luận thượng nghị sĩ là một sự lựa chọn đúng đắn cho vị trí bạn đồng hành tranh cử của ông. Ngược lại, Phó Tổng thống Kamala Harris đã chọn không phát biểu trước những người ủng hộ ở thủ đô Washington, D.C. vào đêm bầu cử sau khi ông Trump giành chiến thắng tại Georgia và Bắc Carolina. Ông Cedric Richmond, đồng chủ tịch chiến dịch tranh cử của Harris, đã nói với đám đông người ủng hộ rằng bà Harris sẽ không phát biểu trước công chúng cho đến cuối ngày mai, theo giờ địa phương. Chúng ta vẫn còn những bang chưa hoàn thành kiểm phiếu. Các bạn sẽ nghe tin từ bà ấy vào ngày mai, ông Richmond nói. Chia sẻ với kênh NBC, một người gây quỹ lâu năm cho rằng tâm trạng của thành viên trong đảng đang trái ngược hoàn toàn so với những người ủng hộ ông Trump. Ông nói, họ như đang hoảng loạn vậy. Làm sao chúng ta có thể thua ông ấy được? Tuy nhiên, ông vẫn hy vọng bà Harris có thể giành chiến thắng vào phút chót. Gần như Trump sẽ chắc chắn giành chiến thắng, và các chuyên gia đã mường tượng về các biến động của thế giới sau khi Trump chính thức trở lại Nhà Trắng. 1. Giá dầu sẽ trở nên biến động hơn và thậm chí khó dự đoán hơn. Trong nhiều năm, ông Trump đã tạo ra bầu không khí của một chính trị gia khó đoán. Do đó, việc ông ấy trở lại Nhà Trắng có thể gây ra những hậu quả trái ngược đối với thị trường hàng hóa. Một mặt, ông ấy rõ ràng sẽ khuyến khích sự tăng trưởng của sản xuất và xuất khẩu dầu mỏ ở Mỹ bao gồm dỡ bỏ lệnh cấm khoán mới trên đất liên bang. Mặt khác làm dịu đi các yêu cầu về môi trường và đặc biệt là khí hậu đối với công nhân dầu mỏ. Nhiều người mong đợi từ ông Trump về việc thắt chặt chính sách đối với Iran và trên hết là quay trở lại tuân thủ đầy đủ các lệnh trừng phạt hiện có đối với xuất khẩu dầu của Iran. 2. Ukraine hoang mang. Theo Reuters, trong bối cảnh cựu Tổng thống Donald Trump vừa giành chiến thắng trong cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ 2024, giới lãnh đạo Ukraine đang cấp tốc chuẩn bị các chiến lược ứng phó để đối mặt với những thay đổi lớn trong quan hệ song phương Mỹ-Ukraine. Chiến thắng của ông Trump không chỉ gây ra những lo ngại về khả năng Mỹ giảm viện trợ quân sự và tài chính cho Ukraine.
mà còn có thể tạo ra những thay đổi cơ bản trong chiến lược ngoại giao và quân sự của Ukraine. Chính quyền Tổng thống Zelensky có thể kêu gọi sự giúp đỡ từ các nhà tài trợ tư nhân, các tổ chức phi chính phủ và các quỹ từ thiện quốc tế để hỗ trợ các dự án tái thiết và nhân đạo. Những nguồn tài trợ này có thể góp phần quan trọng trong việc duy trì các dịch vụ cơ bản cho người dân trong bối cảnh đất nước vẫn phải đối mặt với xung đột. Một điểm nổi bật trong quan điểm của ông Trump là sẵn sàng đàm phán trực tiếp với các nhà lãnh đạo lớn, bao gồm cả Tổng thống Nga Vladimir Putin. Điều này có thể thúc đẩy một kịch bản mà ông Trump sẽ yêu cầu Ukraine tham gia vào các cuộc đàm phán hòa bình. Để chuẩn bị cho kịch bản này, Tổng thống Zelensky có thể sẽ xây dựng các yêu cầu cơ bản và lập trường rõ ràng liên quan đến các vùng lãnh thổ bị Nga chiếm đóng, nhằm bảo vệ toàn vẹn lãnh thổ và quyền lợi của Ukraine trong mọi cuộc đàm phán. 3. Liệu thế giới có trở nên hòa bình? Trump đã từng tuyên bố dưới sự nắm quyền của tôi, Mỹ chưa tham gia một cuộc chiến nào. Các bạn không nên gửi con mình tham gia chiến sự. Tôi sẽ không gửi các bạn đi chiến đấu và chết trong những cuộc chiến không có hồi kết ở nước ngoài. Đồng thời, ông Trump cũng nhấn mạnh, ông sẽ nỗ lực tránh xung đột vũ trang lớn nếu giành chiến thắng trong cuộc bầu cử. Ông nói với các cử tri, chúng tôi sẽ hòa hợp với Trung Quốc, chúng tôi sẽ hòa hợp với Nga. Tuy nhiên, trước đó ông đã đưa ra những tuyên bố tương tự vào năm 2016, nhưng vấp phải sự phản đối khi Quốc hội áp đặt các lệnh trừng phạt với Nga. Theo RIA Novosti, ông Trump nhiều lần cáo buộc chính quyền của người tiền nhiệm Joe Biden kích động leo thang xung đột. Chúng ta chưa bao giờ tiến gần đến một cuộc chiến tranh thế giới thứ ba đến vậy, ông Trump bình luận về những hậu quả toàn cầu do các chính sách của Nhà Trắng gây ra. Cả thế giới mong chờ dưới sự trở lại của Trump sẽ mang lại làn gió mới, kết thúc không khí căng thẳng trên toàn thế giới trong nhiều năm qua. Còn bạn có nằm trong số những người được tham gia cuộc bầu cử, hoặc kết quả cuộc bầu cử sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến cuộc sống hiện của bạn? Hoặc đơn thuần là bạn thích ai sẽ trở thành tân tổng thống của nước Mỹ hơn trong cuộc bầu cử này? Hãy để lại comment của bạn nhé!